ông Bobby Kim, Phó Chủ tịch khu vực châu Á Thái Bình Dương. Ông sẽ bắt đầu khai mạc cho cái buổi đào tạo của chúng ta buổi tối ngày hôm nay. Hi, good Bobby, welcome to our training room. Hello everyone, xin chào. Vâng, xin chào tất cả các anh chị ạ. Good to see everyone through this Zoom training again today. Ngày hôm nay thì tôi rất là vui được chào đón tất cả các anh chị, được gặp tất cả các anh chị ở trên cái chương trình đào tạo Zoom của chúng ta. It is getting a little late in Vietnam. It's about 8 p.m., a little over 8 p.m. and it's very early in Utah right now. Tôi biết rằng giờ này thì là buổi khá muộn ở Việt Nam các bạn và vẫn còn rất sớm ở Utah, đúng không ạ? We want to thank everyone in Vietnam for taking your time to listen to the various training today. Và tôi muốn dành lời cảm ơn tất cả các anh chị ở Việt Nam đã tham dự vào cái chương trình đào tạo này, đã dành thời gian để tham dự vào cái chương trình đào tạo này. We also want to thank two special guests for the getting up early in the morning for one and the other guest is also pretty late at night right now. I think where he is for there to do the training for our families in Vietnam today. Và tôi cũng muốn xin dành lời cảm ơn ông Sander đã thức dậy rất là sớm ở Utah, cũng như là ông Lucas Grant đã thức rất là khuya ở Singapore để có thể chào đón tất cả, để tham gia vào cái chương trình đào tạo này để cung cấp những cái kiến thức cho tất cả các anh chị chúng ta ở tại Việt Nam ạ. At the beginning of the year, I met with the PCM in Vietnam and we talked about our vision for Vietnam. Các anh chị nhớ rằng khoảng cuối năm ngoái thì chúng tôi có một cái buổi chia sẻ cùng với tất cả các anh chị PCM ở Việt Nam và chúng tôi cùng nhau chia sẻ về cái tầm nhìn dành cho Unicity Việt Nam. Some of you may have already heard about it or may not. I want to address to everyone listening today about our vision of Vietnam. Và có lẽ là rất là nhiều anh chị hoặc là một số các anh chị chúng ta cũng đã được nghe về cái tầm nhìn này rồi, và chúng ta cũng được biết rất là nhiều, đã được chia sẻ về cái tầm nhìn này của chúng ta tại thị trường Việt Nam. At the beginning of the year, our sales in Vietnam was a lot less than what it is right now. Bobby, sorry, I could not hear you. At the beginning of this year, our sales in Vietnam was a lot less than what it is right now. Và các anh chị biết rằng là khoảng đầu năm nay, bắt đầu từ tháng 1, thì cái lúc đấy tôi nhớ rằng là cái doanh số ở Việt Nam chúng ta vẫn còn thấp hơn rất nhiều so với lại cái thời điểm hiện tại của chúng ta. I share my vision with our PCM that we have a vision of introducing or having 1% of Vietnam population using Unicity products. Và tôi vẫn còn nhớ rằng lúc đó thì chúng tôi chia sẻ với tất cả các anh chị PCM rằng cái tầm nhìn của chúng tôi muốn cho thị trường Việt Nam đó là gì ạ? Đó là chúng tôi mong muốn rằng sẽ giới thiệu cái sản phẩm của Unicity và có 1% dân số Việt Nam sử dụng sản phẩm của Unicity mỗi một tháng. Not 10% of Vietnam's population, not even 5%, just 1%. Và các anh chị nhớ rằng nó không phải là 10%, nó cũng không phải 5%, mà các anh chị nhớ rằng là chúng ta chỉ cần 1%. Currently, according to the stats, there's 97 billion people living in Vietnam right now. Và các anh chị biết rằng là hiện tại dân số của Việt Nam chúng ta đã gần 97 triệu người, đúng không ạ? The 1% of the population of Vietnam is 970,000 people. Và các anh chị biết rằng 1% nó sẽ là gì ạ? 970.000 người Việt Nam, phải không ạ? I believe there's at least 1%, there should be more, but at least 1% of the population should be taking our products every day. Và khi mà chúng ta nói đến 1% nghĩa là gì ạ? Nghĩa là chúng ta lựa chọn và chúng ta mong muốn rằng ít nhất 1% dân số của Việt Nam lựa chọn sử dụng sản phẩm của Unicity mỗi một ngày.
Especially with the virus, the COVID-19 spreading around the world, and I'm pretty sure there's going to be more viruses that will come to us in the future. That for us to protect ourselves and our families, our friends, or people in Vietnam, more people, at least 1% of our Vietnamese people need to take Unicity products. Và các anh chị biết rằng với một cái tình trạng mà thế giới của chúng ta, tất cả chúng ta cũng như toàn thế giới đang phải đối mặt với, đấy chính là gì ạ? Cái virus COVID-19, đúng không ạ? COVID-19 thì không chỉ bản thân chúng ta cần phải bảo vệ sức khỏe cho mình, mà chúng ta còn gì ạ? Cần phải bảo vệ sức khỏe của gia đình, của những người thân yêu của chúng ta. Và vì lẽ đó tôi tin rằng không chỉ là 1%, chúng ta sẽ có nhiều hơn 1% những người cần đến cái sản phẩm của Unicity để bảo vệ cho sức khỏe của họ cũng như là gia đình họ mỗi ngày. Right now, Vietnam is doing very well. Tôi biết rằng các bạn biết rằng hiện tại thì Việt Nam đang phát triển vô cùng là tốt, phải không ạ? Unicity Vietnam is one of the hottest markets in the world for Unicity right now. Và Unicity Việt Nam thì đang là một trong những cái thị trường dẫn đầu của Unicity trên toàn cầu. I want to thank you all for all your hard work and your sacrifice to help more people to make their life better. Và tôi muốn dành lời cảm ơn tất cả các anh chị thủ lĩnh, các anh chị nhà phân phối đã cống hiến và đã giúp đỡ cho cuộc sống của tất cả mọi người ở Việt Nam trở nên tốt hơn rất là nhiều. But I strongly believe that we should be able to introduce our products to at least 1% of Vietnamese population. Và lúc nào thì tôi cũng giữ vững một cái niềm tin, và tôi tin rằng tất cả các anh chị chúng ta có nỗ lực và chúng ta có thể chia sẻ cái sản phẩm của chúng ta đến với ít nhất, trước mắt là ít nhất 1% những người dân Việt Nam. So after today's special training, I hope that you have a better understanding and better knowledge about Unicity products. Và sau cái buổi đào tạo ngày hôm nay thì tôi mong rằng tất cả các anh chị, những thành viên của đại gia đình chúng ta cũng như là tất cả các anh chị khách hàng, chúng ta sẽ có thêm một cái kiến thức vững hơn về sản phẩm của Unicity. And I hope through this training that you have a more confidence and to help at least 1% of them Vietnamese people. Và tôi cũng mong rằng sau những cái chương trình đào tạo, những cái buổi như thế này thì các anh chị sẽ có thêm cái niềm tin, có thêm cái sự tự tin để chia sẻ cái sản phẩm của Unicity đến với 1% dân số Việt Nam. Remember, just 1%, I'm not talking about 5%, 1%, that's what we have to do. Và các anh chị hãy luôn nhớ rằng là không phải là gì ạ? Không phải là 5%, cũng không phải 10%, chỉ 1% ạ. Thank you very much, and I will see you. I'm hoping to see you very soon. Và xin một lần nữa cảm ơn tất cả anh chị đã tham dự cái chương trình đào tạo này, và tôi mong rằng sẽ được gặp các anh chị rất sớm ạ. Thank you, Mr. Bobby Kim. Vâng, và cái người tiếp theo, cái vị khách mời vô cùng đặc biệt trong chương trình đào tạo ngày hôm nay, các anh chị đã làm quen với ông rất nhiều lần trong những cái chương trình đào tạo trước, và ngày hôm nay thì một lần nữa mà Unicity Việt Nam lại hân hạnh được mời ông tham dự vào cái chương trình đào tạo này, để ông sẽ giúp chúng ta có thêm những cái kiến thức vô cùng tuyệt vời về sản phẩm của Unicity, giúp chúng ta có thêm cái sự tự tin để gì ạ? Để giúp đỡ cho ít nhất 1% những người dân Việt Nam sử dụng sản phẩm. Và Mai xin tất cả chúng ta hãy chào đón cái phần chia sẻ của ông Mike Sander, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Sản phẩm của Unicity International. Hey Mike, welcome to our training. Mike Sander. Thank you very much. It's great to be here. Vâng, xin chào đón tất cả các bạn. Cảm ơn các bạn và rất là vui hôm nay được có mặt ở đây cùng với tất cả các bạn. I'm not entirely sure whether to say good morning or good night. I guess it's good morning for me, good night for you guys. Và tôi không biết rằng là sẽ chào các anh chị rằng chào buổi sáng hay chào buổi tối. Và tôi đoán rằng tôi sẽ nói rằng là gì ạ? Chào buổi sáng cho tôi và chào buổi tối cho tất cả các anh chị, phải không ạ? The great thing for me though is it's morning, so I get to have my Unimate. Và đối với tôi thì buổi sáng là cái thời khắc vô cùng tuyệt vời, bởi vì tôi có thể uống cái Unimate của tôi. And I'm glad we started a little late because I ran out of Unimate.
Và tôi gì ạ? Tôi cảm thấy hơi tiếc là chúng ta bắt đầu hơi muộn một chút rồi, tôi đã uống hết Unimate của tôi mất rồi. So I had time to make another. Cho nên là gì ạ? Tôi lại phải đi pha một cái gói khác nữa. So I get to talk a little bit about Unicity and Unicity science and what makes Unicity different than every other company out there. Và ngày hôm nay thì tôi muốn chia sẻ với các bạn một số điều về Unicity và cái điều gì khiến cho Unicity trở thành một công ty khác biệt với bất kỳ một cái công ty khác ngoài kia. There's really a lot of things that I could talk about that distinguish Unicity from other companies. Và thực ra thì có rất là nhiều điều để tôi có thể chia sẻ về cái sự khác biệt giữa Unicity với rất nhiều những cái công ty khác. Because Unicity really is a unique company in our industry. Bởi vì thực ra thì Unicity nó là một công ty vô cùng khác biệt đối với bất kỳ một cái công ty nào khác trong cái ngành kinh doanh này của chúng ta. If you just look at our history and how long Unicity has been around, that's pretty unique in our industry. Và nếu như các anh chị nhìn đến cái lịch sử ra đời của Unicity và cái hành trình công ty đã tồn tại trong vòng bao nhiêu năm, các anh chị sẽ thấy rằng đó là một cái điều vô cùng độc đáo trong cái ngành này của chúng ta. So for those of you that don't know, Unicity has been around since 2001. Và đối với các anh chị, những người mà chưa biết thì các anh chị biết rằng cái tên Unicity và công ty Unicity của chúng ta được sát nhập ra đời vào năm 2001, đúng không ạ? Unicity started out as two other companies that merged together. And those other two companies, Enrich and Rexall, have been around for over 100 years. Và các anh chị cũng biết rằng Unicity là một cái sự sát nhập của hai công ty vô cùng nổi tiếng, đó là Enrich và Rexall. Và các anh chị biết Enrich và Rexall thì có cái lịch sử hình thành và ra đời là gì ạ? Cả hàng trăm năm rồi. And the history of our company and of these other two companies has really been a history of innovation. Và các anh chị biết rằng cái lịch sử của Unicity cũng như là cái lịch sử của hai công ty mà tôi vừa mới nhắc đến, nó xuyên suốt trong cái lịch sử hoạt động của công ty, đó là những cái sự sáng tạo và cải tiến. And I'm going to answer a question. What does innovation mean to Unicity? Và tôi sẽ đi thẳng vào một cái câu hỏi, đó là gì ạ? Cái sự cải tiến, cái sự sáng tạo nó có ý nghĩa gì đối với Unicity? At Unicity, innovation means doing something no one else is doing. Và ở Unicity thì cái sự cải tiến, sáng tạo nó có nghĩa rằng là gì ạ? Làm những cái điều mà chưa từng ai làm. At the Utah office, at our headquarters, we have people come and try and sell us ingredients all the time. Và ở tại cái văn phòng trụ sở chính của chúng ta ở Utah thì chúng ta có những các cái đội ngũ nhà nghiên cứu mỗi một ngày đều tìm tòi những các cái thành phần mới dành cho sản phẩm. And there are hundreds and hundreds of companies that are in the same industry as Unicity here. Và các anh chị cũng biết rằng là trong cái ngành công nghiệp này của chúng ta thì có hàng trăm những cái công ty mà chung cái ngành kinh doanh này với chúng ta. And these companies see the same types of ingredients that we see. Và tất cả những cái công ty đó thì họ cũng có những các cái nguồn nguyên liệu, họ cũng biết những các cái nguồn nguyên liệu giống như là chúng ta cũng biết. Most of these companies don't really have a research team. Thế nhưng mà hầu hết tất cả những cái công ty đó thì họ lại không có một đội ngũ những nhà nghiên cứu. They take the ingredients from the companies that try and sell ingredients. Và họ thì sao ạ? Họ sử dụng những các cái nguồn nguyên liệu từ các cái công ty mà bán các cái nguồn nguyên liệu đó. And they rely on the science from the ingredient company. Và gì ạ? Và họ sẽ dựa vào, họ sẽ tin tưởng vào những các cái bằng chứng khoa học mà các cái công ty bán sản phẩm, bán cái nguồn nguyên liệu đó cung cấp cho họ. They may use one or two ingredients, but they don't really do any science of their own. Họ có thể là gì ạ? Sử dụng một vài những các cái nguồn nguyên liệu nào đó cho sản phẩm. Thế nhưng họ thực ra không có bất kỳ một cái nghiên cứu nào cho cái sản phẩm mà họ đưa ra thị trường. The result of this is that their products are basically the same as everybody else's products. Và cái kết quả của cái việc đó là gì ạ?
đó là cái sản phẩm của họ đưa ra thị trường nó sẽ giống hệt như tất cả những cái sản phẩm của các công ty khác. But at Unicity, we have a growing science team. Thế còn ở Unicity thì sao ạ? Chúng ta có một cái đội ngũ những nhà khoa học hoạt động mỗi một ngày, làm việc mỗi một ngày. And we do our own research. Và chúng ta cũng gì ạ? Tự làm những các cái nghiên cứu khoa học của mình. This leads to unique products. Và những cái điều này nó dẫn đến cái việc ra đời của những cái sản phẩm vô cùng là độc đáo. This leads to products that interact with our bodies in ways that no other product does. Và nó dẫn đến những cái sản phẩm mà nó tương tác trong cơ thể của chúng ta, những cái điều mà không có một cái sản phẩm nào khác có thể làm được. We talk about the physician's desk reference a lot. Chúng ta chia sẻ với nhau rất nhiều về gì ạ? Cái cuốn PDA, cái từ điển dược thư, phải không ạ? Because the PDR is a book that doctors use to get information about pharmaceutical and nutraceutical products. Và các anh chị biết rằng cái cuốn PDA đó là cái cuốn mà tất cả những bác sĩ, những dược sĩ sử dụng để kê đơn những các cái đơn thuốc hoặc là những các cái đơn thực phẩm chức năng, đơn gì ạ? Dinh dưỡng dành cho các bệnh nhân của mình. And Unicity has 17 products in the physician's desk reference. Và các anh chị cũng biết rằng Unicity có đến 17 sản phẩm nằm trong cái cuốn PDA này. This is far more than any other company in our industry. Và cái điều đó, những các cái số lượng sản phẩm đó nó vượt xa bất kỳ một cái công ty nào khác ở trong cái ngành công nghiệp này của chúng ta. This means that our products are recognized by physicians as products that actually work. Và cái điều đó có nghĩa là gì ạ? Nó có nghĩa rằng sản phẩm của chúng ta được công nhận bởi những các cái người dược sĩ, những các cái bác sĩ rằng sản phẩm nó thực sự có tác dụng. I'm going to share my screen really quick just because I want to show one slide. Tôi sẽ muốn chia sẻ cái màn hình của tôi bởi vì ở đây tôi có một cái slide. So on this slide, it talks about Unicity patents. Ở trong cái slide này thì các anh chị nhìn thấy những các cái gọi là patent, những các cái bằng sáng chế của Unicity. Now, in order to get a patent, a product has to be a unique invention. Và các anh chị biết rằng để có thể sở hữu một cái bằng sáng chế thì cái sản phẩm đó sẽ phải là một cái sản phẩm độc nhất vô nhị. And in the last 2 years, Unicity has gotten some really amazing patents. Và trong suốt 2 năm vừa qua thì Unicity đã đạt được rất nhiều những các cái bằng sáng chế vô cùng tuyệt vời. We talk about genomeceutical a lot. Chúng ta chia sẻ với nhau rất nhiều về gì ạ? Những cái sản phẩm liên quan đến công nghệ gen. We actually have a patent on our core health product, which is coming soon to Vietnam. Chúng ta biết rằng là Unicity có cái bằng sáng chế đến những cái sản phẩm ví dụ như là Core Health, đúng không ạ? Và các anh chị biết rằng là Core Health thì đang được đăng ký để đưa vào thị trường Việt Nam. This patent says that we have a multivitamin capable of beneficial gene regulation through microRNA. Và trong cái bằng sáng chế này thì nó đã chỉ ra rằng là cái sản phẩm của chúng ta nó có cái tác dụng trực tiếp lên cái gen, để có cái tác dụng là điều chỉnh cái hệ gen, giúp cho chúng ta có một cái cơ thể hoạt động một cách là gì ạ? Đúng hơn. This is why Unicity is a genomeceutical company. We make products that affect your body at the genome level. Và đó là lý do tại sao chúng ta có thể nói rằng Unicity là một cái công ty có những cái sản phẩm dựa trên công nghệ gen, bởi vì sản phẩm của chúng ta thực sự tác động vào đến cả những các cái tế bào gen của cơ thể con người. Another product that you already have in Vietnam is Omega Life 3 Resolve. Hay là một cái sản phẩm nữa mà các anh chị cũng đã các anh chị đang có ở tại thị trường Việt Nam, đó chính là gì ạ? Omega Life Resolve. We just got a patent at the end of April on Omega Resolve. Và chúng ta cũng mới có cái bằng sáng chế, mới sở hữu chính thức cái bằng sáng chế của chúng ta vào cuối tháng 4 vừa rồi cho cái sản phẩm Omega Resolve. We got a patent because Omega Resolve is the only fish oil product that increases resolvin production.
Và chúng ta sở hữu cái bằng sáng chế liên quan đến cái sản phẩm này bởi vì sao ạ? Bởi vì Omega Life Result của chúng ta là cái sản phẩm dầu cá tinh khiết nhất mà có thể tác động và có thể có cái sức gọi là resolve, hòa tan tốt nhất vào trong cơ thể của chúng ta. These two products are a great representation of why Unicity is different. Và hai cái sản phẩm này có thể nói là một trong rất nhiều những cái sản phẩm đại diện cho cái việc rằng tại sao Unicity lại là một công ty vô cùng tuyệt vời và có những cái sản phẩm liên quan đến công nghệ gen. These two products show that what we do is unique. Và những cái sản phẩm này nó cũng chứng minh một cái điều, những cái gì mà chúng ta đang làm nó là những cái điều vô cùng độc nhất vô nhị. I mentioned that we have an ever-growing science team. Lúc nãy thì tôi có nói với chúng ta rằng, tôi có chia sẻ với chúng ta rằng chúng ta đang có một cái đội ngũ những nhà khoa học mà ngày càng lớn mạnh hơn, phát triển hơn. The great thing about having a science team full of people with different points of view và cái điều tuyệt vời khi chúng ta có một đội ngũ những nhà khoa học đó là gì ạ? Mỗi một nhà khoa học thì có thể cống hiến một cái ý kiến và một cái suy nghĩ khác nhau trong một cái vấn đề gì đó. is that we don't just go to one person for all the answers. Và điều đó có nghĩa là gì ạ? Chúng ta sẽ không chỉ đi theo ý kiến của một người nào đó. Most of you know Dr. Bickman. Hầu hết tất cả các anh chị đều biết tiến sĩ Bickman, phải không ạ? Dr. Bickman is part of our Unicity Science Advisory Board. Các anh chị biết rằng ông Bickman là gì ạ? Là thành viên của Hội đồng Cố vấn Khoa học của Unicity. And he is a fat metabolism guy. Và ông ấy có thể nói rằng là một cái người là gì ạ? Chuyên về nghiên cứu về cái rối loạn chuyển hóa và sức khỏe chuyển hóa. And I appreciate Dr. Bickman's point of view. Và tôi thực sự rất là đánh giá cao những các cái ý kiến của ông Bickman. He does great science. Và ông ấy là cái người gì ạ? Có rất là nhiều những các cái nghiên cứu khoa học tuyệt vời. But I'm glad that we have other points of view at Unicity. Thế nhưng tôi cũng rất là mừng chúng ta có những các cái ý kiến khác ở tại Unicity nữa. Because Dr. Bickman hasn't studied fiber as much as some of our other scientists. Bởi vì sao ạ? Bởi vì ông Bickman thì ông ấy lại không nghiên cứu nhiều về chất xơ, về fiber, giống như những nhà khoa học khác của chúng ta. And we know at Unicity fiber is critically important. Và chúng ta biết rằng là ở Unicity thì chúng ta biết rằng là gì ạ? Cái chất xơ thì nó đóng một cái vai trò vô cùng quan trọng. We've been focusing on fiber and microbiome for a long time. Chúng ta biết rằng chúng ta đã tập trung vào chất xơ, chúng ta đã tập trung vào gì ạ? Microbiome, hệ vi sinh vật trong cả một cái quá trình rất là lâu. And we have a new scientist that has joined Unicity. Và chúng ta có một nhà khoa học mới tham gia vào đội ngũ những nhà khoa học của Unicity. Who is a true expert in microbiome. Và ông ấy là một cái có thể nói rằng là một chuyên gia hàng đầu về gì ạ? Về microbiome, tức là hệ vi sinh vật trong cơ thể của chúng ta. This person received his PhD from the University of Queensland in Australia. Và ông ấy là người mà nhận cái bằng tiến sĩ ở tại Đại học Queensland ở Úc. And his key area of research for his PhD was specifically microbiome. Và cái đề tài nghiên cứu khoa học cho cái đề tài nghiên cứu học luận văn tiến sĩ của ông ấy đặc biệt chú trọng đến microbiome, tức là hệ vi sinh vật. He has specifically worked on publications involving dietary fiber and polyphenols and how they interact with our bodies. Và ông ấy cũng có rất là nhiều những các cái bài viết liên quan đến cái việc rằng là cái chất xơ nó đóng vai trò quan trọng như thế nào và nó ảnh hưởng như thế nào đến cái cơ thể của chúng ta. I'm very excited to have him as part of the Unicity team. Và tôi thực sự rất là hân hạnh có ông ấy là một trong những thành viên của ban khoa học của Unicity. Because his strong expertise will help Unicity become a better company. Bởi vì cái chuyên môn của ông ấy chắc chắn sẽ giúp cho Unicity trở thành một cái công ty có cái nền tảng khoa học lớn mạnh hơn nữa.
I'm very happy to be able to introduce Dr. Lucas Grant. Và ngày hôm nay thì tôi rất là hân hạnh được giới thiệu với chúng ta tiến sĩ Lucas Grant, who is here to talk to you about microbiome and human health. Và hôm nay thì chúng tôi mời ông ấy chia sẻ với chúng ta về cái hệ vi sinh vật, về microbiome và cái sự ảnh hưởng của nó đến với sức khỏe của con người. Thank you, Mike, for that great introduction. Xin cảm ơn anh Mike cho một cái phần giới thiệu vô cùng là ấn tượng với tôi ạ. So I'll just share my screen. Và tôi sẽ muốn chia sẻ cái màn hình của tôi để tất cả các bạn cùng nhìn thấy được không ạ? Yeah, so thank you so much for introducing me like that. It was amazing to hear that real warming introduction to Unicity. Và một lần nữa thì tôi muốn dành lời cảm ơn anh Mike đã dành một cái lời chào đón vô cùng là ấm áp cho tôi đến với Unicity ạ. And welcome to everyone to the talk. So I'm going to be talking today about the microbiome and how it's so important to support you in achieving your metabolic health. Và tôi cũng xin được chào đón tất cả các bạn đến với cái chương trình chia sẻ buổi tối ngày hôm nay của tôi. Ngày hôm nay thì tôi sẽ chia sẻ về cái hệ vi sinh vật và cái tầm quan trọng của nó đối với sức khỏe chuyển hóa của chúng ta. So when we talk about the microbiome, we're actually referring to these trillions of beneficial bacteria that lives in our gut. They're helping you digest food and support your health and well-being. Và các anh chị biết rằng cái hệ vi sinh vật là một cái cộng đồng bao gồm hàng triệu, hàng tỷ những các cái vi sinh vật khác nhau. Nó sống ở trong cơ thể của chúng ta, nó ảnh hưởng đến cơ thể của chúng ta, nó ảnh hưởng đến cái quá trình tiêu hóa cũng như là gì ạ? Cái quá trình mà cơ thể của chúng ta sống như thế nào. And this is why there's this strong interconnection between the health of your microbiome and your metabolic health. Và đó là cái lý do tại sao mà nó có một cái mối liên kết vô cùng vững chắc giữa cái sức khỏe của cái hệ vi sinh vật đó cũng như là cái sức khỏe chuyển hóa của chính cơ thể sống chúng ta. So one of the amazing benefits that our microbiome gave us is this increased ability to adapt to the changing environment, and in particular changes to rapid dietary changes. Và các anh chị biết rằng là một trong những cái điều tuyệt vời mà cái hệ microbiome nó mang đến cho chúng ta đó chính là nó giúp chúng ta tăng cái khả năng thích ứng của chúng ta đối với cái sự thay đổi của môi trường, những các cái sự nhạy cảm, những cái sự thay đổi của môi trường. So we've heard a lot of talks from Dr. Bickman, and we know that our body is very efficient at digesting proteins, fats, and simple sugars. But plant foods are very complex, and we need our microbiome to help us with the capability to break it down. Các anh chị biết rằng chúng ta đã từng nghe tiến sĩ Bickman chia sẻ rất là nhiều về cái việc cơ thể của chúng ta, trong cơ thể của chúng ta có những các cái vi khuẩn và nó giúp cho chúng ta có thể tiêu hóa những cái thứ gì lại như là protein, rồi là như là đường, như là chất xơ, đúng không ạ? Thế nhưng mà trong cơ thể của chúng ta lại rất là khó để có thể tiêu hóa được những cái thứ ví dụ như là rau hay là những các cái thứ gọi là hợp chất xanh ạ. So you can almost think of it as an extension of us, similar to the way we use a range of tools in our lives to make them better, such as computers and cell phones. It's making our life easier. Và các anh chị hãy tưởng tượng rằng là cái hệ vi sinh vật này nó giống như là nó giúp cho cơ thể của chúng ta có thể vận hành một cách trơn tru, dễ hơn. Nó giống như là những các cái công cụ để giúp cho cuộc sống của chúng ta dễ hơn. Các anh chị hãy tưởng tượng như là gì ạ? Chúng ta có điện thoại, chúng ta có máy tính để giúp cho chúng ta kết nối với thế giới và làm mọi thứ dễ dàng hơn. Thì cái hệ vi sinh vật này nó cũng tương tự như vậy, giúp cho cơ thể của chúng ta vận hành một cách tốt hơn. But the microbiome works for you. So you think of it like a workplace, and you are the business owner. You want to choose the right employees to give you the best results. Và các anh chị hãy tưởng tượng rằng là cái hệ microbiome này, cái hệ vi sinh vật này, nó giống như là những các cái công nhân, những các cái nhân viên làm việc cho các anh chị vậy. Và khi các anh chị tuyển nhân viên thì các anh chị chắc chắn sẽ tìm những các cái người nhân viên là giỏi nhất, đúng không ạ? Để họ có thể tạo ra cái năng suất làm việc tốt nhất. But you won't achieve great employees without providing an amazing place to work, such as Unicity.
Thế nhưng các anh chị biết rằng là các anh chị sẽ không thể nào hấp dẫn, các anh chị sẽ không thể nào lựa chọn hay tuyển dụng được những nhân viên tốt nếu các anh chị không cung cấp cho họ được một cái môi trường làm việc tốt, giống như là Unicity này cung cấp cho chúng tôi, đúng không ạ? So you have to give your workers the benefits they need, such as a great home and the food that they require to increase their productivity. Vậy thì các anh chị hãy tưởng tượng rằng là những các cái vi sinh vật này nó sẽ đòi hỏi những các cái công cụ làm việc mà chúng ta cần phải cung cấp cho chúng, giống như là cái việc mà chúng ta phải cung cấp cho những nhân viên giỏi. Ví dụ như chúng ta phải cung cấp những các cái thức ăn lành mạnh, những các cái thứ thực phẩm mà chúng ta ăn vào nó cũng phải tốt cho cái hệ vi sinh vật này. And if you think about your microbiome in this way, as your workers, diet is the best way to alter the workers you have and make them more efficient. Và nếu như các anh chị nghĩ đến cái hệ vi sinh vật nó giống như là cái cách mà tôi vừa mới trình bày, thì chúng ta biết rằng cái chế độ ăn uống nó là cái yếu tố quan trọng nhất, nó ảnh hưởng và nó khiến cho cái hệ vi sinh vật này nó tạo ra một cái hệ vi sinh vật như thế nào trong cơ thể của chúng ta. So it's about providing your workers with what is needed, and they will produce what you need, a microbiome factory, if you like. Và giống như là tôi vừa mới nói, những các cái công nhân của chúng ta, những cái nhân viên mà chúng ta thuê vào thì sẽ gì ạ? Sản xuất những cái gì chúng ta cần, đúng không ạ? Vậy thì tương tự như vậy, những các cái vi sinh vật mà chúng ta có trong cơ thể của chúng ta sẽ tạo ra một cái nền tảng sức khỏe mà chúng ta cần. So it becomes this production facility and a market where you can select what your body requires, such as vitamins, and brings them from the gut into your own bodies to use. Vậy thì các anh chị hãy tưởng tượng rằng là nếu như mà chúng ta đi ra một cái siêu thị hay là chúng ta đi vào một cái khu chợ, đúng không ạ? Thì chúng ta cần phải lựa chọn những cái thứ mà chúng ta cần thiết nhất. Cũng tương tự như cái việc chúng ta ăn uống thì chúng ta phải lựa chọn những các cái gì cần thiết nhất và tốt nhất cho cơ thể của chúng ta. So part of this beneficial change to the microbiome helps it produce beneficial nutrients. And we need many of these, such as short-chain fatty acids, or SCFA for short. Và các anh chị biết rằng là cái việc dinh dưỡng của chúng ta ấy, thì cái việc mà chúng ta dung nạp những cái dinh dưỡng như thế nào thì nó cũng mang lại những các cái lợi ích về dinh dưỡng cho cơ thể của chúng ta như vậy. Ví dụ như những các cái thứ mà chúng ta ăn vào nó có thể tạo ra những các cái chuỗi axit béo ngắn, đúng không ạ, để giúp cho cơ thể của chúng ta. I was giving a talk on this a few years ago, and a friend of mine actually mentioned that the name SCFA, it reminds me of some kind of new boy band. Và cách đây vài năm khi mà tôi nói đến cái từ gì ạ, chuỗi axit béo chuỗi ngắn, tức là viết tắt là SCFA, thì một người bạn của tôi nói rằng nó giống như là tên của một cái ban nhạc nào đó. But I guess in a way you can think of them much like music. They send signals to your body to help it know what's happening in the gut. Và nhưng mà các bạn hãy nghĩ ạ, những các cái axit béo chuỗi ngắn này nó giống như là một cái tín hiệu, nó báo cho cái cơ thể của chúng ta rằng là trong cơ thể của chúng ta, trong ruột của chúng ta đang có những các cái gì. And so you know if SCFA is playing, there's a great band on and the gut is really going to be grooving all night. Và nếu như các anh chị biết rằng là một cái chuỗi như vậy ở trong cơ thể, cái chuỗi axit béo, xin lỗi, các cái axit béo chuỗi ngắn này nó đi vào trong cơ thể của chúng ta, nó tạo ra những các cái tín hiệu, cung cấp các cái tín hiệu cho cơ thể của chúng ta, thì chúng ta biết rằng là trong ruột của chúng ta đang cần những các cái gì, hoặc là các cái cộng đồng vi sinh vật trong cơ thể của chúng ta đang cần những cái gì. And this is why prebiotics are so important, as they selectively stimulate the growth of this beneficial bacteria that boosts the microbiome to produce these SCFA and put you on a road to health. Và khi chúng ta nói đến cái hệ vi sinh vật thì chúng ta nói đến cái gì ạ? Prebiotic. Và những các cái prebiotic này thì nó quan trọng vô cùng đối với lại gì ạ? Đối với lại cái hệ vi sinh vật của cơ thể của chúng ta. And this is because some of the products, initial bacteria actually starts breaking down these prebiotics, can support the growth of other members of the microbiome. Bởi vì sao ạ? Bởi vì trên thực tế thì có rất là nhiều những các cái prebiotic, tức là những các cái thức ăn cho lợi khuẩn, thì nó ảnh hưởng và nó tạo ra cái lợi ích dành cho những các cái chủng vi khuẩn nhất định nào đó.
So here in this image, we can actually see that the prebiotic is broken down by this beneficial bacteria A that produces a substance for an ongoing microbiome member. Think of it much like an assembly line. Và ở đây thì các anh chị nhìn thấy ở bên tay phải màn hình, các anh chị sẽ nhìn thấy cái sự liên kết, đúng không ạ? Có những các cái prebiotic thì nó sẽ cung cấp những các cái lợi khuẩn, nó có cái gọi là các cái lợi ích đối với những các cái chủng vi khuẩn loại A nào đấy. Rồi nó liên quan đến gì ạ? Nó liên quan đến các cái chất chuyển hóa ở trong những các cái chủng lợi khuẩn này, và nó sẽ gây ra cái tác dụng hoặc là đem lại cái lợi ích cho những các cái chủng vi khuẩn B chẳng hạn. And each component that this beneficial bacteria is producing can be beneficial to our health. Và mỗi một các cái chuỗi vi khuẩn này, mỗi một cái chủng loại vi khuẩn này thì nó đều tạo ra một cái lợi ích nhất định nào đấy cho cái cơ thể của chúng ta, cho cái sức khỏe của chúng ta. So many of these components that are being produced by bacteria actually play a role in signaling to our body what's happening in the gut. Và trên thực tế thì có rất là nhiều những các bạn đều biết rằng là cái chế độ dinh dưỡng, cái chế độ ăn thì nó ảnh hưởng như thế nào đến cái hệ vi sinh vật, và cái hệ vi sinh vật thì nó lại ảnh hưởng mật thiết như thế nào đến cái sức khỏe của đường ruột của chúng ta. But these signals can be optimizing or interfering with our health, depending on the health of our microbiome. Và những các cái nhân tố này nó có thể gọi là mang lại lợi ích, hay là nó có thể tạo ra những các cái gọi là sự ảnh hưởng không tốt đến cái hệ microbiome, tức là đến cái hệ vi sinh vật, và trực tiếp đến cái sức khỏe chuyển hóa của chúng ta. And this diagram perfectly shows the spiral effect with a continuously poor diet leading to bad metabolic health. Và ở đây thì các anh chị nhìn thấy rằng là những các cái chế độ ăn như thế nào, một cái vòng tròn bên tay phải, các anh chị nhìn thấy rằng là một cái chế độ ăn như thế nào thì nó sẽ dẫn đến những các cái hệ vi sinh vật như thế nào trong cơ thể, và cái hệ vi sinh vật đấy nó sẽ ảnh hưởng đến các cái hormone và ảnh hưởng đến cái sức khỏe chuyển hóa như thế nào, dẫn đến một cái sức khỏe chuyển hóa rất là tồi như thế nào. But it's often a chicken and egg scenario. I'm not sure if you have a similar saying, but which happened first? Was it our unhealthy bodies or our unhealthy microbiome? Và nó giống như là một cái luận điểm con gà quả trứng ấy ạ. Tôi không biết là các anh chị biết cái này không, có nghĩa là không biết quả trứng có trước hay con gà có trước. Và ở đây thì cũng không biết rằng là một cái hệ microbiome nó tệ thì nó dẫn đến một cái sức khỏe chuyển hóa tệ, hay là cái sức khỏe chuyển hóa tệ thì nó dẫn đến một cái hệ microbiome tệ. And this is why it's so important to optimize both of these factors. Và đó là cái lý do tại sao mà nó vô cùng quan trọng khi chúng ta phải gọi là triệt để xử lý được đến đâu những các cái gì có thể chúng ta là gọi là xử lý triệt để nhất có thể những cái gì mà chúng ta có thể làm. So another way that the microbiome plays a role in metabolic health is controlling the levels of cholesterol in the body, and this is part of metabolic syndrome if you have unhealthy levels of cholesterol. Và ở đây là một cái bức hình mà chỉ ra cái sự liên kết giữa cái hệ microbiome, hệ vi sinh vật và cái cholesterol của trong cơ thể của chúng ta. Và chúng ta biết rằng khi mà chúng ta có một cái cholesterol không lành mạnh, không khỏe mạnh thì có nghĩa đấy là gì ạ? Dấu hiệu của cái rối loạn chuyển hóa. So we can obtain cholesterol from our diet, or we can actually produce it in the body, and the microbiome can play a role in both of these sources. Và chúng ta biết rằng là cơ thể của chúng ta có thể là dư thừa, hay là cái có sản sinh ra những các cái cholesterol loại như thế nào thì nó đều ảnh hưởng trực tiếp từ cái việc là cái hệ microbiome của chúng ta trong cơ thể của chúng ta như thế nào. So firstly, a healthy bacterial population that is there can change the way cholesterol is taken up from the diet and into the body. Và trên thực tế thì một cái hệ microbiome khỏe mạnh nó có thể giúp cho cơ thể của chúng ta để sản sinh ra những các cái, nó có thể giúp chúng ta ảnh hưởng đến cái cholesterol của cơ thể của chúng ta, và nó có thể giúp cho chúng ta sản sinh ra những các cái cholesterol tốt từ cái chế độ chế độ ăn uống của chúng ta hàng ngày. And there's another factor, secondly, that it can produce signals to the liver to reduce the amount of cholesterol being synthesized, particularly that bad cholesterol. Và đặc biệt một cái điều nữa, nó có thể chuyển cái gọi là tín hiệu đến với gan của chúng ta, để gan của chúng ta có thể
phản ứng với lại những các cái sự sản sinh ra cholesterol, đặc biệt là gì ạ? Cholesterol xấu ạ. So when we talk about gut health, a good way to describe it is being like this immigration checkpoint at the airport. Và khi mà chúng ta nói đến cái đường ruột của chúng ta ấy, thì cái cách ví dụ mà tôi nghĩ rằng các anh chị dễ hiểu nhất, đó giống như là cái cửa khẩu hải quan khi mà chúng ta đến sân bay vậy. So the nutrients and the food we need are the tourists visiting, and they must be allowed to pass, while anything else should be in transit and on the next flight out. Và các anh chị hãy tưởng tượng rằng là những cái thứ đồ mà chúng ta ăn, những cái thực phẩm mà chúng ta ăn thì nó cần phải đi qua gì ạ? Cái thành ruột để nó có thể hấp thụ vào trong cơ thể của chúng ta. Và nó giống như cái thành ruột, nó giống như là một cái sự phân loại để cái gì nên vào, cái gì không, và cái gì tốt, cái gì không ạ. So the microbiome can actually aid the immune system in identifying what doesn't have a passport, if you like, to be there and to keep it out. It's much like the job of an immigration officer. Các bạn biết rằng là cái ruột ấy, cái thành ruột ấy thì nó sẽ giống như là một cái người kiểm soát viên hải quan vậy. Nó sẽ kiểm tra rằng cái gì được phép đi qua và cái gì không được phép đi qua trong cái quá trình mà chúng ta ăn uống. So this gut checkpoint is a partial barrier, as we need the foods and nutrients to pass from the gut airport into our bodies. And this is why it's so interrelated to metabolic health. Vậy thì các anh chị hãy tưởng tượng rằng là cái thành ruột của chúng ta này nó chiếm cái vai trò quan trọng như thế nào đối với cái sức khỏe chuyển hóa của chúng ta, bởi vì nó sẽ nhận định và nó sẽ phân loại được những các cái loại thức ăn tốt hoặc những cái thứ tốt mà chúng ta nên hấp thụ vào trong cơ thể. So prebiotics can actually have this immense effect on changing the composition of the microbiome, the change of who's there, and that can impact us. Và, again. It has an immense effect, prebiotics, in changing the members of your bacterial community. Và giống như là tôi đã nói, cái việc là gì ạ? Những các cái prebiotic, tức là những các cái thức ăn dành cho lợi khuẩn ấy, thì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái việc thay đổi một cái hệ vi sinh vật ở trong cơ thể của chúng ta như thế nào. So these nutrients and signals that I talked about that are produced by the microbiome can actually change the way we utilize fats for energy, and this can reduce our glycemic response. That's the effect of a meal and the way that blood sugar increases. Và giống như lúc nãy tôi vừa mới nói với các bạn rằng là những các cái thức ăn lợi khuẩn này nó sẽ ảnh hưởng đến cái gì ạ? Đến cái sức khỏe của cái hệ vi sinh vật trong đường ruột của chúng ta, và từ đó nó sẽ ảnh hưởng đến những các cái gì ạ? Axit béo chuỗi ngắn, rồi ảnh hưởng đến cái gì ạ? Axit mật, rồi ảnh hưởng đến cái việc là gì ạ? Gọi là tiêu thụ hoặc là đốt cái chất béo, và từ đó thì nó ảnh hưởng đến cái việc kiểm soát cái nồng độ đường huyết như thế nào. So a great example of this is the way blood sugar responds to a high carbohydrate meal in conjunction with prebiotics and a healthy microbiome. Và một cái ví dụ rõ nhất cho tất cả chúng ta nhìn thấy đó chính là giống như là cái việc một cái đường biểu đồ của đường nó di chuyển, như nó lên xuống như thế nào trong cơ thể của chúng ta sau khi mà chúng ta ăn thức ăn vào. So you want to get this smooth and gradual rise of blood sugar that tapers off. Và chúng ta biết rằng là giống như cái việc chúng ta đi trên đường, đúng không ạ? Chúng ta sẽ muốn một cái con đường đi nó bằng phẳng, chứ chúng ta không muốn một cái con đường đi gập ghềnh. Tương tự như vậy, cái sugar, tức là cái đường ở trong máu của chúng ta cũng thế. Chúng ta sẽ muốn gì ạ? Nó đi theo một cái đường gì ạ? Đường thẳng, đường càng trải dài càng tốt. Chúng ta không muốn nó lên xuống gập ghềnh. So what you don't want is this intense spike in blood glucose that can come from a meal high in sugar. And this microbiome can be a factor in how, along with great prebiotic sources, in how this happens. Và các anh chị nhìn thấy rằng là giống như tôi vừa nói, chúng ta sẽ không muốn một cái đường biểu đồ đường khi mà chúng ta ăn gì, ăn tinh bột, ăn cáp vào, nó giống như cái đường biểu đồ màu đỏ mà tôi miêu tả với các anh chị ở đây, đúng không ạ? Vậy thì cái hệ vi sinh vật, cái microbiome nó đóng vai trò vô cùng quan trọng trong cái việc điều tiết cái lượng đường và cái sự hấp thụ đường ở trong cơ thể của chúng ta.
So all that insulin released to cope with that extremely high glucose levels actually makes us feel sluggish and underperforming. Và khi mà cái cơ thể của chúng ta nó quá nhạy cảm với lại insulin hoặc với lại cái đường như thế này, nó sẽ khiến cho cơ thể của chúng ta rơi vào cái trạng thái là gì ạ? Nó không tận dụng hết tối đa được cái thể trạng của chúng ta, hoặc chúng ta sẽ có một cái sức khỏe không tốt và chúng ta sẽ luôn cảm thấy mệt mỏi. And that excess glucose we can't use that fast is put into storage and we gain weight. Và khi mà chúng ta không thể nào giải phóng được cái đường giống như là tôi vừa nói, thì nó sẽ khiến cho cơ thể của chúng ta rơi vào cái trạng thái là dự trữ chất béo, và nó khiến cho chúng ta bị thừa cân. But as I mentioned, a healthy microbiome can actually help regulate the way we access those fat storages and help us to lose weight. Và giống như tôi vừa mới nói với chúng ta lúc nãy, thì một cái hệ microbiome, một cái hệ vi sinh vật khỏe mạnh, nó có thể giúp cho chúng ta giải phóng cái chất béo, tiêu thụ cái chất béo, và trong cái việc hỗ trợ chúng ta trong cái việc là chuyển hóa cái chất béo đấy như thế nào để chúng ta có một cái sức khỏe chuyển hóa tốt hơn. Another great way to support your microbiome, especially in these modern times, is by probiotics. Và một trong những các cái cách tốt nhất để gia tăng cái sức khỏe của cái sự gọi là cái hệ microbiome trong cơ thể của chúng ta, đấy là probiotic. And when people ask me, why do I need to take probiotics? What is the benefit for me? I really like to look to nature to give us the examples of probiotics. Và khi có một người nào đó hỏi tôi rằng là tại sao probiotic nó lại quan trọng như thế đối với lại sức khỏe của cái sức khỏe chuyển hóa cũng như là cái hệ vi sinh vật của chúng ta, thì tôi luôn luôn muốn chia sẻ với họ những các cái thứ vô cùng tự nhiên. So many species are very protective of their microbiomes. Cattle have a special way of protecting it and keeping a home that is not effectively removed from the animal. Và các anh chị biết rằng là có rất là nhiều những các cái loại động vật, những các cái loại động vật mà nó hoàn toàn tự nhiên và nó có một cái cơ chế tự nhiên để bảo vệ cơ thể của nó và tự sản sinh ra những các cái cơ chế để bảo vệ cơ thể của mình luôn luôn giữ được những các cái gọi là probiotic tự nhiên ở trong cơ thể của nó. And rabbits actually re-ingest their probiotic bacteria to help them break down that fibrous plant material they need. Và giống như lúc nãy tôi vừa nói thì con bò nó cũng có một cái cơ chế như vậy, và con thỏ nó cũng thế, nó có một cái cơ chế để cơ thể của nó tự tái tạo ra những các cái probiotic, và các cái probiotic đấy giúp cho cơ thể của nó có thể tiêu hóa được những các cái cỏ, những các cái thức ăn mà nó ăn vào. And for us, we continuously have this movement through the tract, but our environment has changed, and I'll explain why. Và đối với con người chúng ta thì sao ạ? Chúng ta cũng cần phải cung cấp những các cái những các cái probiotic như vậy cho cái hệ vi sinh vật của chúng ta. Thế nhưng mà cái môi trường sống của chúng ta thì thay đổi, phải không ạ? Tôi sẽ giải thích với các bạn tại sao. So previously, in times gone by, we were exposed to more beneficial bacteria in our natural environment. Chúng ta biết rằng là trước đây khi mà trước cái thời mà chúng ta bị đô thị hóa thì chúng ta sống gần gũi với thiên nhiên hơn, và từ đó cơ thể của chúng ta cũng có nhiều những các cái những các cái gọi là được hấp thụ và được hỗ trợ nhiều cho cái hệ vi sinh vật trong cơ thể của chúng ta được hỗ trợ nhiều hơn. But now in these modern times, we're not exposed to this beneficial bacteria. Thế nhưng mà bây giờ trong cái thời hiện đại của chúng ta, đâu cũng nhà cao tầng, thì chúng ta không được gần gũi và chúng ta không được có cái nguồn cung cấp những các cái vi khuẩn tốt một cách hoàn toàn tự nhiên. And this is a range of external forces such as pollution, medications that we take, the change in our environment. Và đó là những các cái thứ ví dụ như là ô nhiễm không khí, ô nhiễm môi trường, nó ảnh hưởng và nó làm thay đổi cái hệ sinh thái của chúng ta. But a big effect has been the change in our food with this ultra processing and this increased amount of preservatives that are very antimicrobial and affect our microbiome. Và một trong những các cái thứ mà ảnh hưởng nhiều nhất đến cái sức khỏe của chúng ta đấy chính là những các cái thức ăn mà chúng ta ăn uống vào hàng ngày, đúng không ạ? Ví dụ như là những các cái đồ ăn mà được gọi là
qua cái công nghệ siêu xử lý, hoặc là những các cái đồ ăn mà chứa đầy chất bảo quản, hoặc là cái môi trường mà chúng ta đang sống nó cũng thay đổi. And this is why it's really important to support our microbiome with these prebiotics and probiotics. Và đó là lý do tại sao mà chúng ta cần phải cung cấp cho cơ thể của chúng ta những cái sản phẩm mà có chứa probiotic hoặc là prebiotic. And it's really about changing that world within you, that huge microbiome home that you carry around. Và cái điều đó nó giống như cái việc là thay đổi hoàn toàn một cái thế giới bên trong bạn, một cái thế giới chứa đầy những các cái vi sinh vật, những các cái vi khuẩn mà chúng ta đang mang theo nó cùng với chúng ta. So I'll pass you back to Mike to talk about some of the great ways that you can actually increase the diversity in your microbiome and boost that metabolic health. Và tôi sẽ muốn xin nhường lời lại cho anh Mike để quay lại chia sẻ với chúng ta về một số những cái sản phẩm mà chúng ta có thể dùng để gia tăng cái sức khỏe của hệ vi sinh vật trong cơ thể của chúng ta, và từ đó chúng ta có thể mang đến cái lợi ích cho sức khỏe của cơ thể mình. Thank you very much, Dr. Grant. Xin cảm ơn tiến sĩ Grant rất là nhiều ạ. Thank you for having me. It was great to hear about the actual hard science behind how microbiome works. Và thực sự các anh chị có đồng ý với tôi rằng là nó vô cùng tuyệt vời khi nghe những các cái luận chứng vô cùng khoa học về cái hệ microbiome nó có ảnh hưởng thế nào đến sức khỏe của chúng ta. The science behind microbiome is very complex. Chúng ta biết rằng là cái những các cái nghiên cứu khoa học, cái khoa học về cái sức khỏe của hệ vi sinh vật nó là một cái thứ gì đấy vô cùng phức tạp. Dr. Grant, will you stop sharing your screen? Oh, sorry. Okay. So the science behind microbiome is very complex, like I said. Giống như tôi vừa mới chia sẻ tôi vừa mới nói với các bạn, đúng không ạ? Là cái khoa học ẩn chứa ở đằng sau cái hệ vi sinh vật đó là cái thứ gì đó vô cùng phức tạp. But there's no doubt that microbiome affects our own health in many ways. Và chúng ta đồng ý với nhau rằng cái hệ vi sinh vật nó tác động lên cái sức khỏe của chúng ta và nó gây ảnh hưởng đến sức khỏe của chúng ta theo rất nhiều cách khác nhau. Dr. Grant talked about a lot of ways that our microbiome affects our metabolic health. Lúc nãy thì tiến sĩ Grant đã chia sẻ với chúng ta rất nhiều những các cái cách mà một cái hệ vi sinh vật nó có thể tác động lên cái sức khỏe chuyển hóa của chúng ta như thế nào. And if we want to have good metabolic health, we need to maintain a healthy microbiome. Và chúng ta đồng ý với nhau rằng nếu như chúng ta mong muốn có một cái sức khỏe chuyển hóa tốt thì chúng ta phải duy trì một cái hệ vi sinh vật tốt ở trong cơ thể của chúng ta. The great news for us is that we can change our microbiome. Và cái điều tuyệt vời, một cái tin vô cùng tuyệt vời cho chúng ta đó là gì ạ? Chúng ta có thể thay đổi được cái hệ microbiome trong cơ thể mình. Now, we had a question during this presentation about microbiome supplementation. Lúc nãy trong những các cái bài thuyết trình như thế này thì chúng ta có một số cái câu hỏi về cái việc là cung cấp cái nguồn microbiome như thế nào. And Dr. Grant he pretty much answered the question. Và tiến sĩ Grant thì đã đã giải thích khá là rõ trong cái việc là làm như thế nào rồi. Why do we need to supplement to build our microbiome? Và ông ấy cũng nói rằng là tại sao mà chúng ta lại cần phải gọi là có một cái chế độ dinh dưỡng để nuôi dưỡng cái hệ vi sinh vật, cái hệ microbiome. We are not exposed to the same bacteria that we used to be before we lived in urban cities. Chúng ta biết rằng là chúng ta không được tiếp xúc những các cái nguồn vi khuẩn tốt giống như chúng ta đã từng được tiếp xúc trong cái quá khứ lúc mà chúng ta chưa sống trong cái môi trường đô thị hóa như thế này. Antibiotic use is critical for our health sometimes, but it destroys our microbiome. Chúng ta biết rằng là kháng sinh, đúng không ạ, thì nó có thể mang đến những cái lợi ích nhất định nào đấy cho cơ thể của chúng ta. Thế nhưng nó cũng làm phá hủy đi những các cái hệ vi khuẩn, những cái vi khuẩn tốt trong cơ thể của chúng ta. And the most critical piece, the food we eat does not support microbiome health.
Và cái phần quan trọng nhất mà chúng ta biết đó là gì ạ? Những các cái thực phẩm, những cái thứ dinh dưỡng mà chúng ta ăn hàng ngày hiện tại bây giờ chúng ta có, nó không hỗ trợ cho một cái hệ vi sinh vật khỏe mạnh. So what can I do to help grow a healthy microbiome? Vậy thì chúng ta có thể làm gì để mà thay đổi, để mà giúp phát triển một cái hệ microbiome khỏe mạnh trong cơ thể mình? I like to start out with our cleanse products. Và tôi sẽ muốn bắt đầu với cái bộ sản phẩm gì ạ? Đấy là bộ sản phẩm thải độc. This is a critical first step because it helps me give a fresh start to my microbiome. Và cái điều này, cái bộ sản phẩm này nó vô cùng là quan trọng, bởi vì sao ạ? Nó giống như cái việc là tôi tái khởi động lại hoàn toàn cái hệ microbiome của tôi vậy. Life Fiber, Paraway Plus, and Nature's Tea. Chúng ta biết rằng là Life Fiber, Paraway Plus và Nature's Tea. These products work together to help flush out parasites and bad bacteria. Chúng ta biết rằng là ba cái sản phẩm này nó sẽ kết hợp cùng với nhau và nó thải ra hết toàn bộ những các cái gì ạ? Những các cái vi khuẩn và những các cái gọi là ký sinh trùng ở trong cơ thể của chúng ta. And when I flush out some of those bacteria, it gives room for new bacteria to grow. Và chúng ta biết rằng là khi mà chúng ta thải ra tất cả những các cái vi khuẩn và những các cái ký sinh trùng đấy thì có nghĩa là gì ạ? Chúng ta dọn chỗ để cho những các cái vi khuẩn mới được có chỗ để sống. So my first step is to start flushing out some of those bad bacteria. Vậy thì cái bước đầu tiên của tôi sẽ là gì ạ? Thải ra toàn bộ những các cái vi khuẩn tốt, những các cái vi khuẩn xấu. And once I have room in my system, I can build my microbiome. Và khi tôi đã có cái phần trống là gì ạ? Có cái khoảng trống ở trong cái cơ thể của mình rồi thì lúc đấy là lúc mà tôi bắt đầu xây dựng lại cái hệ vi sinh vật, cái hệ vi khuẩn tốt trong cơ thể của mình. Probiotic Plus is Unicity's probiotic product. Và chúng ta biết rằng là Probiotic Plus thì là một trong là cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời của Unicity. Probiotic Plus works by directly adding healthy bacteria into my microbiome. Và cái sản phẩm Probiotic Plus này thì nó trực tiếp bổ sung những các cái lợi khuẩn vào trong gì ạ? Đường ruột của chúng ta, vào trong cái hệ tiêu hóa của chúng ta. Probiotic Plus contains a diverse array of healthy bacteria. Và cái sản phẩm Probiotic Plus này nó cung cấp những các cái chủng lợi khuẩn vô cùng khỏe mạnh. These bacteria have been studied to promote gut health. Và những các cái chủng lợi khuẩn này thì đã có những các cái nghiên cứu chứng minh rằng là gì ạ? Nó giúp cho cái sức khỏe của đường ruột. They've been shown to promote immune health. Và nó cũng gì ạ? Đã được chứng minh rằng nó hỗ trợ cho cái sức khỏe của hệ miễn dịch. There are unique bacteria in this product. Và có những các cái chủng lợi khuẩn vô cùng là độc đáo trong cái sản phẩm này. One example is a special strain of the Lactobacillus rhamnosus. Và một trong những các cái ví dụ mà chúng ta có thể nhìn thấy ở đây là gì ạ? Là cái Lactobacillus thì rhamnosus, cái 1, 2, 3 ở trên dưới, ở trên xuống ạ. This bacteria was isolated from kimchi. Và cái vi khuẩn này là một cái vi khuẩn là gì ạ? Có chứa ở trong kim chi cũng có chứa cái loại vi khuẩn này. And it has been shown not only to improve immune health, và nó đã được chứng minh rằng là không chỉ có cái tác dụng cho một cái gọi là sức khỏe miễn dịch, but also to play a role in allergies. mà nó còn có cái gì ạ? Cái tác dụng trong cái việc là liên quan đến những các cái bệnh gọi là allergy, xin lỗi, gọi là dị ứng ạ. Dị ứng, xin lỗi, đúng rồi, mình nhớ mãi ra. Liên quan đến những các cái chứng bệnh mà dị ứng nữa. So we're adding a significant amount of healthy bacteria to help build our microbiome. Vậy thì chúng ta đang từ cái sản phẩm này chúng ta bổ sung những các cái lợi khuẩn vô cùng khỏe mạnh vào trong cái gì ạ? Trong cái hệ microbiome của chúng ta. This is our second step. Và đây là cái bước thứ hai. First,
We flush out the bad bacteria. Chúng ta nhắc lại với nhau rằng cái bước đầu tiên là gì ạ? Chúng ta thải hết những các cái vi khuẩn xấu ra. Second, we build our bacteria, our good bacteria with probiotic plus. Cái bước thứ hai là gì ạ? Chúng ta gọi là sản sinh và cung cấp những các cái lợi khuẩn cho cơ thể của chúng ta cùng với lại bằng cái sản phẩm gì ạ? Probiotic plus. And third, we grow our microbiome with Bio7. Và cái bước thứ ba đó là gì ạ? Chúng ta nuôi dưỡng, chúng ta phát triển cái hệ vi sinh vật của chúng ta cùng với cái sản phẩm Bio7. As great as probiotic plus is, và cái sản phẩm tuyệt vời nhất của cái để nuôi dưỡng cái probiotic plus, there is no probiotic on the market that can increase our microbial diversity the way that Bio7 can. Và các anh chị biết rằng là ở trên thị trường thì không có bất kỳ một cái sản phẩm probiotic, một cái sản phẩm lợi khuẩn nào mà còn nó có thể giúp để phát triển và nuôi dưỡng cái hệ microbiome, cái hệ vi sinh vật giống như là cái sản phẩm Bio7 của chúng ta. Bio7 can literally feed hundreds of species of different bacteria in our gut. Và cái sản phẩm Bio7 này nó có thể cung cấp dinh dưỡng, cung cấp cái đồ ăn, thức ăn cho hàng triệu những các cái loại vi khuẩn khác nhau ở trong cơ thể của chúng ta. Bio7 contains a blend of healthy fibers that are prebiotic in nature. Và trong cái sản phẩm Bio7 này nó cung cấp rất nhiều những các cái chủng lợi khuẩn mà đến hoàn toàn từ tự nhiên. It contains a blend of unique polyphenol glycosides, molecules that also help feed our microbiome. Và nó cung cấp những các cái chủng lợi khuẩn mà gì ạ? Nó đặc biệt là để giúp đỡ và để phát triển cho cái hệ microbiome của chúng ta. It contains a unique yeast fermentate that also helps build our microbiome and grow our microbiome. Và nó cũng có chứa những các cái men lợi khuẩn, những các cái lợi khuẩn lên men mà nó đặc biệt là hỗ trợ để phát triển và nuôi dưỡng cái hệ vi sinh vật, cái hệ microbiome trong cơ thể của chúng ta nữa. The blend of ingredients in Bio7 is like increasing the diversity of our diet considerably. Và những các cái thành phần chất xơ ở trong cái sản phẩm Bio7 này nó giống như là cái việc gì ạ? Liên tục hỗ trợ cho cái hệ tiêu hóa của chúng ta một cách tốt hơn vậy. And when we add all these diverse ingredients, these diverse prebiotic ingredients, và khi mà chúng ta liên tục bổ sung những các cái gọi là chủng lợi khuẩn, cung cấp những các cái đồ ăn cho những các cái chủng lợi khuẩn đó, we feed a wide array of healthy bacteria. thì có nghĩa rằng là gì ạ? Chúng ta đang đem đến cho cơ thể của chúng ta những các cái lợi khuẩn, những các cái vi khuẩn khỏe, những các cái siêu thức ăn để nó có thể sống được. We start a chain reaction in which healthy bacteria break down some of these prebiotic elements into other food for other healthy bacteria. Và điều đó có nghĩa là gì ạ? Một số những các cái chủng lợi khuẩn nào đấy nó lấy những các cái thức ăn từ những các cái chủng lợi khuẩn, từ cái sản phẩm này và gì ạ? Nó tiêu hóa, nó sản sinh ra những các cái thức ăn cho những các cái chủng lợi khuẩn khác ở trong cơ thể của chúng ta nữa. And the net result is an incredible 58-fold increase in our microbial diversity. Và cái điều đó mang đến một cái kết quả cuối cùng là gì ạ? Nó gia tăng đến 80% cái sức khỏe của cái gọi là tiêu hóa, của cái hệ tiêu hóa ở trong cái cơ thể của chúng ta, giúp cho chúng ta có thể tiêu hóa một cách tốt hơn nữa. This is how we create a healthy microbiome. Và đó là cái cách mà chúng ta tạo ra một cái hệ vi sinh vật khỏe mạnh trong cơ thể của mình. We flush out bad bacteria. Chúng ta nói lại với nhau rằng đầu tiên chúng ta gì ạ? Thải tất cả những các cái vi khuẩn xấu ra. That gives us a fresh start. Để nó gì ạ? Điều đó có nghĩa rằng chúng ta tạo ra một cái khởi đầu gì ạ? Vô cùng là mới. Then we build our microbiome by using direct addition of healthy bacteria. Và cái bước thứ hai đó là gì ạ? Chúng ta trực tiếp bổ sung một cái đạo quân những các cái vi khuẩn tốt vào trong cơ thể của chúng ta và trong cái hệ tiêu hóa của chúng ta. Then we grow our microbiome by using products like Bio7 and maybe to a lesser extent life fiber. Và cái bước thứ ba đó là gì ạ? Là chúng ta bắt đầu nuôi dưỡng và phát triển
cái hệ vi khuẩn tốt trong cơ thể của chúng ta bằng cách sử dụng gì ạ? BIOS 7, hoặc là gì ạ? Chúng ta có thể sử dụng một cái sản phẩm khác nữa, đó chính là Life Fiber. And if we do this over the course of 3 months, maybe 6 months, our whole microbiome changes. Và nếu như chúng ta liên tục làm cái điều này trong vòng khoảng 3 tháng, hoặc là có thể lâu hơn nữa là 6 tháng, thì toàn bộ cái hệ microbiome, cái hệ vi sinh vật trong cơ thể của chúng ta sẽ được thay đổi. And as Dr. Grant says, this makes a difference in our metabolic health. Và giống như lúc nãy tiến sĩ Grant có chia sẻ, nó sẽ tạo ra một cái sự khác biệt vô cùng cho cái sức khỏe chuyển hóa của chúng ta. We're able to control insulin levels better. Và nó có thể giúp cho chúng ta kiểm soát cái insulin một cách tốt hơn. We're able to control blood sugar levels better. Và nó cũng có thể giúp cho chúng ta kiểm soát cái đường huyết của chúng ta tốt hơn. We are able to control cholesterol levels better. Và nó cũng giúp cho chúng ta kiểm soát cái cholesterol của chúng ta tốt hơn. With a healthy microbiome, we're much less likely to have metabolic syndrome. Và khi chúng ta có một cái hệ vi sinh vật khỏe mạnh ở trong cơ thể của chúng mình thì chúng ta sẽ ít cái nguy cơ bị mắc những các cái bệnh liên quan đến hội chứng rối loạn chuyển hóa. And as we know, metabolic syndrome is associated with all sorts of negative health implications. Và chúng ta biết rằng là cái hội chứng chuyển hóa thì nó liên quan trực tiếp để gây ra trực tiếp những các cái bệnh vô cùng là nguy hiểm cho cái sức khỏe của chúng ta, đúng không ạ? I want to give a little bit of an idea of how big a metabolic health problem we have in the world. Và ở đây thì tôi muốn chia sẻ với các bạn một chút về cái việc là cái hội chứng chuyển hóa nó là một cái vấn nạn lớn như thế nào trên toàn thế giới hiện nay. Now, these statistics are from the US, and we're a little fatter in the US than you are in Vietnam. Cái nghiên cứu này thì là một cái nghiên cứu được thực hiện ở tại Mỹ, và các anh chị biết rằng là người Mỹ chúng tôi thì trông to béo hơn người Việt Nam của các anh chị một chút. So we have a little bit more problems with some of these areas. Và vì thế cho nên là chúng tôi có những các cái vấn đề nhiều hơn một chút so với những các cái vùng khác. But there are still problems in Vietnam, especially with things like blood sugar levels. Thế tuy nhiên thì không có nghĩa rằng là ở Việt Nam các bạn không gặp cái vấn đề này. Ở Việt Nam các bạn đặc biệt gặp những các cái vấn đề liên quan đến gì ạ? Đường huyết. But to give an idea, only 12% of US adults are metabolically healthy. Tuy nhiên thì để cho các bạn có một cái gọi là một cái ý tưởng cơ bản nào đấy thì các bạn biết rằng chỉ có 12% người Mỹ trưởng thành thì có cái sức khỏe chuyển hóa hoàn toàn khỏe mạnh. This means almost 90% of US adults have a problem with one of the 5 symptoms of metabolic syndrome. Điều đó có nghĩa rằng khoảng gần 90% những người Mỹ trưởng thành mắc một trong những các cái dấu hiệu của gì ạ? Rối loạn chuyển hóa. And we talked about microbiome and how important microbiome is in helping to regulate our metabolic health. Và chúng ta chia sẻ với nhau rất nhiều về cái tầm quan trọng của gì ạ? Của hệ vi sinh vật, của hệ microbiome, và cái hệ microbiome nó ảnh hưởng trực tiếp như thế nào đến cái sức khỏe chuyển hóa của chúng ta. And now I'm going to talk about another factor, and that is insulin. Và bây giờ tôi sẽ chia sẻ thêm một cái yếu tố khác nữa, đó chính là insulin. Dr. Bickman likes to call metabolic syndrome insulin resistance syndrome. Và tiến sĩ Bickman thì có nói đến cái rất là nhiều lần nói đến cái gì ạ? Hội chứng rối loạn chuyển hóa hay là hội chứng kháng insulin, đúng không ạ? And this is because there is a direct link between things like blood sugar level, cholesterol, waist circumference, triglycerides, a direct link to insulin levels. Và cái lý do như vậy là vì sao ạ? Là bởi vì những các cái thứ ví dụ như là đường huyết này, ví dụ như huyết áp này, ví dụ cholesterol hay là triglyceride thì nó đều có những các cái ảnh hưởng trực tiếp từ cái gì ạ? Từ cái việc là hội chứng kháng insulin. Chronically high insulin levels actually lead to a decreased base metabolic rate. Và chúng ta biết rằng là khi mà chúng ta có một cái mức độ của một cái insulin nó nhạy cảm, đúng không ạ? Và nó bị kháng insulin thì nó ngay lập tức ảnh hưởng đến cái gì ạ? Sức khỏe chuyển hóa.
That means we burn fewer calories throughout the day, so it's easier for us to gain weight. Và điều đó có nghĩa là gì ạ? Có nghĩa rằng là chúng ta rất là khó để đốt cái chất béo hàng ngày, và điều đó nó có nghĩa rằng chúng ta dự trữ chất béo thì nó sẽ khiến cho chúng ta là gì ạ? Bị tăng cân, bị thừa cân. Chronically high insulin levels also directly lead to increased fat storage. Và tôi cũng đã từng chia sẻ rằng là cái việc mà kháng insulin và cái insulin nó thường xuyên tăng cao, nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái việc là gì ạ? Cơ thể của chúng ta dự trữ, tức là nó giữ chất béo lại, nó gọi là trữ chất béo. High insulin also changes other hormones in our body. Và cái việc là cái mức độ insulin cao nó cũng thay đổi rất là nhiều những các cái hormone khác nhau trong cơ thể của chúng ta nữa. It leads to increased levels of hormones that cause high blood pressure. Và nó tác động trực tiếp đến những các cái hormone mà gì ạ? Gây ảnh hưởng và gây ra cái nguyên nhân của cái bệnh cao huyết áp. So in a way, metabolic syndrome really is insulin resistance syndrome. Vậy thì theo một cái cách nào đó, cái hội chứng rối loạn chuyển hóa nó cũng chính là cái hội chứng gì ạ? Kháng insulin. And chronically high insulin, which leads to insulin resistance, leads to the same types of diseases. Và gì ạ? Khi mà cái cơ thể của chúng ta liên tục có một cái mức gì insulin cao, nó dẫn đến cái hội chứng kháng insulin, và cái hội chứng kháng insulin nó sẽ dẫn đến rất nhiều những các cái bệnh giống như những các cái bệnh khác nhau. We cannot be metabolically healthy unless we learn to control our insulin levels. Và chúng ta sẽ không thể nào có một cái sức khỏe chuyển hóa tốt nếu như chúng ta không học được cái cách kiểm soát cái insulin, cái mức độ insulin của chúng ta. Unfortunately, for many of us, this is what our insulin levels look like throughout the day. Và rất là không may mắn, hầu hết tất cả chúng ta thì chúng ta có một cái gọi là đường biểu đồ insulin, nó giống như thế này ạ, hàng ngày. Because our diet is reliant on carbohydrates, our insulin is going up and down and up and down and up and down all day long. Chúng ta biết rằng là bởi vì cái chế độ ăn của chúng ta, rất nhiều người trong số chúng ta ăn một cái chế độ ăn nhiều tinh bột, đúng không ạ? Cho nên là cái insulin của chúng ta nó giống như là một cái đường tàu lượn, cả ngày nó cứ lên xuống lên xuống lên xuống theo cái mức độ dung nạp cái tinh bột, cái cáp mà chúng ta ăn vào hàng ngày. Over time, the insulin levels get higher and steeper, and the roller coaster gets more dangerous. Và theo thời gian thì cái đường biểu đồ insulin này nó tăng cao hơn, rồi là gì ạ? Nó tăng một cách gọi là nhanh hơn và dày hơn, và nó dẫn đến cái việc là gì ạ? Bị kháng insulin. You can think of your daily insulin levels kind of like a spring. Các bạn hãy nghĩ đến cái việc là cái đường biểu đồ insulin của các bạn mỗi một ngày nó giống như là một cái cơn lốc như này ạ. If we're doing pretty well and we're fairly healthy, we have a regular cyclic increase and decrease in insulin levels that's fairly small. Các bạn hãy nhìn phía bên tay trái, cái phần màu đỏ anh ấy đang chỉ ạ. Thì các bạn sẽ thấy nếu như chúng ta duy trì một cái chế độ ăn, một cái chế độ dinh dưỡng tốt, thì cái đường biểu đồ insulin của chúng ta nó cứ lên xuống theo một cái vòng tròn gì ạ, rất là nhỏ và rất là gì ạ, mảnh như thế này thôi. But as I said, if we don't control our carbohydrates, these swings get bigger and bigger. The spring gets bigger. Thế nhưng nếu như giống như tôi đã từng nói, nếu như chúng ta không kiểm soát cái lượng tinh bột, cái lượng cáp mà chúng ta ăn vào hàng ngày, thì cái đường biểu đồ insulin này của chúng ta nó sẽ gì ạ? Càng ngày càng to ra giống như là cái hình ở giữa này, đúng không ạ? And soon it funnels out and becomes like an insulin tornado. Và rồi dần dần theo thời gian, chúng ta cứ mặc kệ nó, chúng ta không kiểm soát, thì chúng ta nhìn thấy cái hình phía bên tay phải, đúng không ạ? Nó sẽ thành đúng thực sự là một cơn lốc như vậy. And we end up with problems like insulin resistance. Và cuối cùng kết quả của cái việc đó là gì ạ? Chúng ta mắc cái hội chứng gì ạ? Kháng insulin. So what we need to do is find a way to make those little insulin levels go smaller and lower and more controlled. Vậy thì cái nhiệm vụ của chúng ta, cái cách mà chúng ta cần phải làm đó là gì ạ? Chúng ta phải tìm cách để làm thế nào kiểm soát cái đường vòng tròn insulin của chúng ta nhỏ và gì ạ? Mảnh thôi, và nó gì ạ? Lên từ từ.
Some people love dangerous, fast roller coasters. Tôi biết rằng là có rất là nhiều người thích những các cái trải nghiệm, ví dụ như là tàu lượn, đúng không ạ? Rất là nguy hiểm nhưng mà rất nhiều người thích. But as far as our insulin levels are concerned, we want a little roller coaster that our kids can go on. Thế nhưng mà nếu như liên quan đến insulin thì tôi lại nghĩ rằng là tất cả chúng ta đều muốn một cái gọi là một cái đường tàu lượn mà ít nguy hiểm thôi, nó nhỏ thôi, giống như là trẻ con cái của chúng ta cũng có thể tham dự được, cũng có thể lên được. At Unicity, we have products that have been proven to control our blood insulin levels. Và ở Unicity thì chúng ta có những các cái sản phẩm mà đã được khoa học chứng minh rằng nó kiểm soát cái cái mức insulin. Before we have our carbohydrates, all we have to do is take our slim. Và trước khi mà chúng ta sử dụng một cái bữa ăn nào mà có có cáp, có tinh bột thì chúng ta sử dụng sản phẩm BioSlice Slim. If we use BioSlice Slim, it helps us reduce the impact of the insulin in our body. Và nếu như chúng ta sử dụng BioSlice Slim trước khi chúng ta ăn thì cái sản phẩm nó sẽ giúp chúng ta là giảm cái hiệu quả, cái ảnh hưởng của insulin vào trong cơ thể của chúng ta. We can lower that peak and make the slope less steep. Nó có thể giúp cho chúng ta là làm giảm cái sự tăng insulin đấy lại và nó khiến cho cái biểu đồ insulin nó giãn ra, nó bằng hơn. BioSlice Slim gets us off that insulin roller coaster and keeps us on a safe road. Và cái sản phẩm BioSlice Slim này nó giống như cái việc là một cái bảo hiểm khi mà chúng ta đi lên một cái đường tàu lượn, nó giúp cho chúng ta có một cái đường tàu lượn an toàn hơn. So that's one way that we can help control our insulin levels. Vậy thì đó là một cái cách đầu tiên mà chúng ta có thể sử dụng để kiểm soát cái mức insulin của chúng ta. But no matter how powerful BioSlice Slim is, it can't fix everything. Thế nhưng các bạn cần phải nhớ rằng là cho dù cái sản phẩm BioSlice Slim nó có hiệu quả đến mức như thế nào thì nó cũng không thể nào kiểm soát được, nó không thể nào gọi là xử lý được tất cả những các cái vấn đề. When we eat things like sticky rice for breakfast. Ví dụ như khi chúng ta ăn xôi cho bữa sáng. When we eat things like noodles for lunch and dinner. Khi chúng ta ăn những cái bữa ví dụ như là phở cho bữa trưa hoặc là bữa tối. BioSlice Slim can make a dramatic difference. Thì cái sản phẩm BioSlice Slim nó có thể tạo ra một cái sự khác biệt vô cùng lớn. It can help us control our carbohydrates. Nó có thể giúp cho chúng ta kiểm soát cái lượng tinh bột. But we have other options as well. Thế nhưng chúng ta cũng có những các cái lựa chọn khác nữa. We can control our carbohydrates with LC vanilla. Chúng ta có thể kiểm soát cái lượng tinh bột với cái sản phẩm LC vanilla. LC vanilla is a low carb complete meal replacement. Chúng ta biết rằng cái sản phẩm LC vanilla nó là một cái bữa ăn, một cái dinh dưỡng hoàn chỉnh để thay thế cái bữa ăn với một cái lượng carb vô cùng thấp, một lượng tinh bột vô cùng thấp. And if we replace our sticky rice for breakfast with LC vanilla, we've dramatically changed our insulin response in our body. Và nếu như chúng ta thay một cái bữa sáng bằng xôi hay là phở, thay cái bữa sáng với xôi hay phở bằng cái sản phẩm LC vanilla thì có nghĩa là chúng ta tạo ra một cái sự thay đổi vô cùng khác biệt cho cái sức khỏe của chúng ta, cho cái việc lượng carb của chúng ta dung nạp vào. Because LC vanilla is a high carb or high protein complete meal replacement, it doesn't affect our insulin levels the same way that sticky rice would. Bởi vì chúng ta biết rằng là cái LC vanilla nó là một cái bữa ăn chứa đầy các cái dinh dưỡng hoàn chỉnh để thay thế được cho một cái bữa ăn. Thế nhưng nó có cái lượng carb thấp cho nên là nó hoàn toàn khác biệt với lại một cái bữa ăn nhiều tinh bột mà chúng ta ăn thường ngày. So here's what my day can look like if Và I'm đây having a normal sticky rice and noodles kind of a day.
Và ở đây là một cái đường biểu đồ mà cái gì ạ? Một cái insulin, lượng insulin hàng ngày của tôi nó sẽ lên xuống nếu như tôi ăn một cái bữa ăn gì ạ? Chứa đầy tinh bột với gì ạ? Với xôi, với phở. Every time I eat, my insulin levels are going up. Cứ mỗi một lần tôi ăn một cái bữa ăn thì cái gì ạ? Insulin của tôi nó sẽ tăng lên. And over time, this is just going to get worse. Và càng ngày theo thời gian thì nó càng trở nên gì ạ? Tệ hơn. But what if I add BioSlife Slim? Thế còn nếu như mà tôi thêm vào cái sản phẩm BioSlife Slim thì sao ạ? Just one time a day, I've made a dramatic difference in my total insulin load. Thì chỉ cần một lần một ngày tôi cũng đã có thể tạo ra một cái sự khác biệt vô cùng lớn trong cái việc kiểm soát cái mức độ insulin. This gives my body a little bit of a break and allows me to normalize my metabolic health. Và cái điều này nó giúp cho cơ thể của của tôi có gì ạ? Một cái khoảng thời gian nghỉ để có thể gì ạ? Hấp thụ được những các cái dinh dưỡng và tạo ra một cái nền tảng sức khỏe chuyển hóa tốt hơn. Now, what if I add LC for breakfast, LC vanilla for breakfast? Và nếu như bây giờ tôi lại sử dụng LC vanilla thay thế cho bữa sáng của mình thì sao? I don't really get much of an insulin spike at all. Thì gần như là tôi không bị một cái ảnh hưởng nào đến insulin cả. I went from a roller coaster of a day to a little bit of an insulin peak and then a normal dinner. Và nó sẽ giống như cái việc là tôi thoát ra khỏi một cái đường tàu lượn và tôi có một cái đường điều độ insulin một cách rất là bằng phẳng trong suốt cả ngày. Rồi đến bữa tối tôi mới ăn một cái bữa tối nhiều chẳng hạn. If we take it further and add a second BioSlife Slim before dinner. Và nếu như trước cái bữa tối mà tôi cũng sử dụng thêm cái sản phẩm BioSlife Slim nữa. Now we have controlled our insulin levels completely throughout the day. Thì lúc đó có nghĩa rằng là chúng ta đã hoàn toàn kiểm soát được cái đường điều độ insulin của chúng ta trong suốt cả một ngày. By making these simple changes, we can totally change our metabolic health. Và bằng cái việc là tạo ra những các cái sự thay đổi như thế này thì chúng ta hoàn toàn tạo ra được một cái sự thay đổi cho cái sức khỏe chuyển hóa của chúng ta. So think about substituting a high carb meal with your LC vanilla. Vậy thì các bạn hãy bắt đầu nghĩ đến cái việc là gì ạ? Thay thế một cái bữa ăn đầy tinh bột của mình với một cái sản phẩm giống như là LC vanilla đi. Think about using your BioSlife Slim to help you control the impact of the carbs you eat. Và hãy nghĩ đến cái việc sử dụng BioSlife Slim để kiểm soát tất cả những các cái lượng tinh bột mà các bạn ăn vào trong các cái bữa ăn hàng ngày. This will dramatically change anyone's metabolic health. Và bằng cách làm cái điều này thì nó sẽ thay đổi hoàn toàn cái sức khỏe chuyển hóa của bất kỳ một người nào. Now I'm going to talk about one more thing that we don't really think about sometimes. Và bây giờ thì tôi sẽ nói đến một cái điều nữa, một cái thứ mà hầu như chúng ta ít khi nghĩ đến. In Vietnam, it's actually a pretty big problem to drink sugary drinks. Ở Việt Nam thì cái vấn đề mà tôi nghĩ các bạn gặp phải nhiều nhất đấy là uống những các cái thứ đồ uống có chứa đường. I had no idea that people drank sugarcane juice until I went to Vietnam. Trước đây, trước khi mà tôi đến Việt Nam thì tôi hoàn toàn không thể tưởng tượng rằng là người ta lại uống nước mía. Now, if eating carbohydrates and sugar is unhealthy, drinking it is much worse. Các bạn hãy nghĩ rằng là nếu như chúng ta ăn những cái thứ có chứa đường thì nó vô cùng nguy hiểm. Nhưng uống trực tiếp những cái thứ có chứa đường thì nó còn nguy hiểm hơn rất nhiều. If we want to control our insulin levels, we need to avoid sugary drinks. Và nếu như chúng ta muốn kiểm soát hoàn toàn cái đường biểu đồ insulin của chúng ta thì chúng ta phải hoàn toàn từ bỏ những các cái thứ đồ uống mà có chứa đường. And at Unicity, we have a sugar-free low carb option. Và ở Unicity thì chúng ta có những các cái sản phẩm hoàn toàn không có chứa đường mà ít tinh bột, không có tinh bột, đúng không ạ? Why would I drink sugarcane juice when I can drink something that increases my potential? Tại sao tôi lại phải uống nước mía khi mà tôi lại có thể lựa chọn uống một cái thứ đồ uống khác mà nó làm gia tăng gia tăng cái tiềm năng của tôi lên?
Why would I drink soda when I could drink something that is not only sugar free but boosts my mood? Tại sao tôi lại phải uống soda, đồ uống có ga khi mà tôi lại có thể uống một cái thứ đồ uống nào đấy không có chứa đường mà nó lại giúp tôi cải thiện cái tâm trạng của mình? Why would I drink high sugar fruit juice when I could drink something that increases my productivity? Và tại sao tôi lại phải lựa chọn uống những các cái thứ đồ uống mà đồ uống hoa quả có chứa đường, trong khi tôi hoàn toàn có thể lựa chọn một cái thứ đồ uống khác mà giúp cho tôi làm việc và gọi là cuộc sống của tôi tạo một cách hiệu quả hơn. At Unicity, we have Unimate, so there's no excuse to drink sugar. Và ở Unicity thì chúng ta có một cái sản phẩm là Unimate. Vì vậy cho nên sẽ không có bất kỳ một cái lý do gì để các bạn uống những các cái sản phẩm có chứa đường cả. Unimate is our powerful product based on yerba mate. Và chúng ta biết rằng Unimate là một cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời dựa trên cái hợp chất chính là yerba mate. We use yerba mate to create a product that is vastly superior to any other yerba mate beverage out there. Và với cái thành phần hợp chất chính là yerba mate, thế nhưng mà ở đây thì chúng ta qua một cái công đoạn chiết xuất để nó khiến nó biến thành một cái sản phẩm có chứa yerba mate mà tinh khiết và tốt nhất hơn bất kỳ một cái sản phẩm nào khác trên thị trường. Because we have a unique process to get to something that is much better than plain yerba mate. Và cái điều đó, chúng ta làm được cái điều đó là nhờ vào một cái công nghệ chiết xuất để chúng ta có thể tạo ra một cái sản phẩm mà chứa rất là nhiều những các gọi là chứa yerba mate tinh khiết nhất so với bất kỳ một cái nguồn sản phẩm khác nào trên thị trường. And because of our unique process, Unimate contains up to 375 times more chlorogenic acids than any other commercially available yerba mate drink. Và bởi vì nhờ vào một cái công nghệ chiết xuất vô cùng là độc đáo như vậy, cái sản phẩm Unimate của chúng ta chứa cái chlorogenic acid gấp 375 lần so với bất kỳ một cái sản phẩm yerba mate thông thường nào khác ở trên thị trường. The more we study Unimate, the more benefits we find. Và càng nghiên cứu về cái sản phẩm Unimate thì chúng ta càng phát hiện ra nhiều những các cái lợi ích ẩn chứa đằng sau nó. The bottom line is Unimate is a true make life better product. Và cái điều cốt lõi, cái điều quan trọng nhất ở đây đó là Unimate thực sự là một cái sản phẩm make life better, một cái sản phẩm làm cho cuộc sống trở nên tốt hơn. We've done clinical studies and shown that Unimate increases our happiness. Và chúng ta đã làm rất nhiều những các cái nghiên cứu, và những các cái nghiên cứu đó nó chỉ ra rằng cái sản phẩm Unimate nó gia tăng cái chỉ số hạnh phúc của chúng ta. Now, I know Unimate works because I've had 2 this morning. Ví dụ như tôi thì tôi biết chắc chắn rằng cái sản phẩm Unimate nó có tác dụng, bởi vì buổi sáng ngày hôm nay tôi uống đến 2 gói rồi. I take Unimate before these presentations because I'm not the best me without it. Và tôi sử dụng cái sản phẩm Unimate trước khi tôi thực hiện cái buổi thuyết trình này, bởi vì tôi mong muốn rằng tôi sẽ đem đến những cái điều tốt nhất trong cái buổi thuyết trình này của tôi. I know that Unimate helps me reach my potential. Và tôi biết chắc rằng Unimate nó sẽ giúp cho tôi đạt đến cái đỉnh cao của cái khả năng của mình. But Unimate is more than just a mood boosting drink. Vậy thì các bạn phải biết rằng Unimate nó không chỉ đơn thuần là một cái sản phẩm để gia tăng cải thiện cái tâm trạng của chúng ta đâu. We talked about Unimate as a replacement for high sugar beverages. Và lúc nãy thì chúng ta đã nói đến cái việc Unimate nó giống như một cái sản phẩm để thay thế những các cái thứ đồ uống có chứa đường khác. And that's one part of how Unimate can help boost our metabolic health. Và đó là một phần mà vì lý do đó cho nên là Unimate nó có thể hỗ trợ cho chúng ta gia tăng cái sức khỏe chuyển hóa của mình. But Unimate has also been shown to help change our metabolism. Và chúng ta biết rằng là cái Unimate này nó cũng có những các cái thử nghiệm lâm sàng để chứng minh rằng nó thay đổi hoàn toàn cái sức khỏe chuyển hóa của chúng ta nữa. Unimate can actually help our body to burn fat more efficiently.
Và chúng ta biết rằng Unicity thì nó giúp cho cơ thể của chúng ta đốt mỡ một cách hiệu quả hơn. When our body breaks down fat, we get small energy molecules called ketones. Và khi mà cơ thể của chúng ta đốt mỡ và nó gọi là đốt mỡ thì nó tạo ra một cái phản ứng hóa học nhỏ, và từ đó nó tạo ra một cái sản xuất một cái thành phần có tên gọi là ketone. And we've shown that as we drink Unicity, over time, ketone levels rise in our body. Và những các cái nghiên cứu khoa học cũng đã chứng minh rằng khi chúng ta uống Unicity trong một cái thời gian rất là lâu, rất là dài, thì cái lượng, cái mức độ ketone trong cơ thể của chúng ta nó cũng gia tăng. This is because Unicity is helping change our bodies to burn fat more efficiently. Và đó, cái lý do của cái điều đó là bởi vì sao ạ? Bởi vì Unicity giúp cho cơ thể của chúng ta đốt chất béo một cách hiệu quả hơn, sản sinh ra ketone, và nó giúp cho cơ thể của chúng ta đốt chất béo một cách hiệu quả hơn. As a result, we see a dramatic difference in body measurements. Và từ cái kết quả của cái việc đó thì chúng ta nhìn thấy một cái sự khác biệt rất là nhiều ở trong các cái chỉ số đo của cơ thể. So if we want to work on metabolic health, vậy thì nếu như chúng ta muốn một cái sức khỏe chuyển hóa tốt, Unicity can be a key that helps us get there. thì cái sản phẩm Unicity nó có thể là một cái chìa khóa để giúp chúng ta làm được cái việc đó. It helps us stay motivated. Nó giúp cho chúng ta tạo ra được cái động lực. It helps boost our mood and keep us ready to go. Và nó giúp cho chúng ta cải thiện cái tâm trạng của mình, giúp cho chúng ta luôn luôn sẵn sàng, ở trong một cái tư thế sẵn sàng. It also helps us decrease our waist circumference and lose weight. Và nó cũng giúp cho chúng ta là làm giảm cân giúp chúng ta gọi là giảm cân nữa. So Unicity can help us achieve our goals. Vậy thì chúng ta có thể nói rằng Unicity giúp chúng ta đạt được cái mục tiêu của mình. No matter what we do, we know that our diet is a part of the problem or part of the puzzle. Chúng ta biết rằng là cho dù chúng ta cố gắng đến như thế nào thì cái chế độ dinh dưỡng, cái chế độ ăn của chúng ta cũng vẫn là một phần của cái mảnh ghép lớn. We know that exercise is another piece of the puzzle. Và chúng ta biết rằng là cái việc tập luyện thể dục thể thao nó cũng là một cái mảnh ghép lớn, một cái mảnh ghép nữa cho cái bức tranh lớn. But in our modern world, it is very difficult to put together a diet and exercise program that's enough to get us to good metabolic health. Thế nhưng chúng ta biết rằng với một cái lối sống hiện đại, trong một cái gọi là xã hội hiện đại, cái phong cách sống hiện đại như thế này, thì cái việc chúng ta ăn dinh dưỡng hay chúng ta tập luyện nó cũng không thể nào giúp chúng ta đủ để chúng ta tiến đến một cái sức khỏe chuyển hóa mà chúng ta mong muốn được. But if we put in a little bit of our effort, Unicity products can get us the rest of the way. Thế nhưng nếu như chúng ta thêm vào đấy một cái chút nỗ lực thì sản phẩm của Unicity có thể giúp cho chúng ta tiến được gần hơn nữa đến với lại cái con đường đó. We've learned about the importance of microbiome. Chúng ta đã được chia sẻ rằng cái sức khỏe chuyển hóa, cái hệ vi sinh vật thì nó quan trọng như thế nào. We've learned about tools that we have, Unicity products that can help rebuild and recreate a healthy microbiome. Chúng ta cũng đã được học rằng được chia sẻ rằng những cái sản phẩm của Unicity nó có thể giúp cho chúng ta như thế nào trong cái việc là hỗ trợ chúng ta đạt được đến một cái sức khỏe chuyển hóa mà chúng ta mong muốn và có một cái hệ microbiome mà chúng ta mong muốn. We've learned about insulin. Chúng ta đã được chia sẻ về insulin. And we've learned how Unicity products can help us control insulin. Và chúng ta cũng đã được chia sẻ rằng sản phẩm của Unicity có thể giúp chúng ta kiểm soát cái insulin như thế nào. We've learned about tools. Chúng ta đã được học những các cái công cụ. Unicity products are tools that you can use to help change the world. Chúng ta đã được biết rằng những cái sản phẩm của Unicity nó giống như là những các cái công cụ mà chúng ta có thể sử dụng nó để thay đổi thế giới này. Thank you very much for your time and attention. Và xin được cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian cũng như cái sự chú ý để lắng nghe cái phần chia sẻ của tôi. Thank you, Mike Sander, for your presentation.
Vâng, xin cảm ơn ông Mike Sander và tiến sĩ Lucas Grant đã tham dự cái chương trình đào tạo này của chúng ta. Và đến với cái chương trình đào tạo này thì chúng tôi cũng có mời đến đây 3 cái kết quả chia sẻ sản phẩm. Những cái người mà đã sử dụng sản phẩm của Unicity trong một cái khoảng thời gian rất là dài, họ đã cải thiện được cái sức khỏe chuyển hóa của mình và có một cái sức khỏe tốt